Chúng ta vẫn thường nói điền kinh là môn thể thao nữ hoàng, còn bóng đá là môn thể thao vua. Bóng đá là môn thể thao số 1 của thế giới. Nhưng ở một nơi, đó là nước Mỹ, vị thế của nó lại rất khác. Đây là một nghịch lý thú vị. Theo FIFA, khoảng 5 tỷ người trên hành tinh yêu thích bóng đá. World Cup là sự kiện thể thao có lượng khán giả lớn nhất thế giới. Thế nhưng tại Mỹ, môn thể thao được người dân quan tâm nhiều nhất lại là bóng bầu dục Mỹ. Trận chung kết Super Bowl hàng năm gần như trở thành ngày hội quốc gia, thu hút hơn 100 triệu người xem chỉ riêng tại nước Mỹ. Như thế là trung bình cứ 3 người Mỹ có một người xem. Những sân vận động bóng bầu dục có sức chứa trên 80.000 đến 100.000 chỗ ngồi, thường xuyên kín khán giả. Thậm chí các trận đấu của các đội đại học cũng có thể đông hơn nhiều trận bóng đá chuyên nghiệp ở các quốc gia khác. Điều đặc biệt là không phải người Mỹ ghét bóng đá, ngược lại, bóng đá đang phát triển rất nhanh tại đây. Vấn đề nằm ở chỗ, nước Mỹ đã xây dựng được một đế chế thể thao riêng từ hơn một thế kỷ trước, với bóng chày, bóng rổ và đặc biệt là bóng bầu dục Mỹ. Khi bóng đá bắt đầu phổ biến trên toàn cầu thì người Mỹ đã có những môn thể thao riêng ăn sâu vào văn hóa, trường học, truyền hình và đời sống xã hội. Vì vậy, thay vì trở thành môn thể thao vua ở châu Âu, ở Nam Mỹ, ở châu Á, ở rất nhiều nơi khác, bóng đá tại Mỹ lại phải cạnh tranh với những gã khổng lồ đã tồn tại hàng trăm năm. Cụ thể như thế nào? Muốn hiểu vì sao bóng đá không thể trở thành môn thể thao số 1 tại Mỹ, hãy quay ngược thời gian về cuối thế kỷ 19. Khi đó ở châu Âu, bóng đá đang bùng nổ mạnh mẽ. Từ Anh, môn thể thao này nhanh chóng lan sang Pháp, Đức, Ý, Tây Ban Nha, rồi vượt Đại Tây Dương để đến Nam Mỹ. Nhiều quốc gia coi bóng đá như một ngôn ngữ chung. Trong khi phần lớn thế giới đang say mê trái bóng tròn, thì nước Mỹ lại đi theo một con đường hoàn toàn khác. Lúc đó người Mỹ đã có những môn thể thao của riêng mình. Bóng chày trở thành niềm tự hào quốc gia và được mệnh danh là trò giải trí quốc dân. Vào đầu thế kỷ 20, các ngôi sao bóng chày nổi tiếng chẳng khác gì những minh tinh Hollywood. Hàng chục nghìn khán giả chen kín các sân vận động để theo dõi những trận đấu kéo dài nhiều giờ đồng hồ. Với rất nhiều gia đình Mỹ thời đó, đi xem bóng chày cuối tuần gần như là một phần không thể thiếu trong cuộc sống. Không chỉ có bóng chày, các trường đại học Mỹ cũng đang tạo nên một cơn sốt mang tên bóng bầu dục Mỹ. Môn thể thao này thực chất có nguồn gốc từ rugby và bóng đá của Anh, nhưng người Mỹ đã cải tiến luật chơi, chiến thuật và cách tổ chức để biến nó trở thành một môn hoàn toàn mới. Dần dần, bóng bầu dục Mỹ trở thành biểu tượng của sức mạnh, tinh thần chiến đấu và văn hóa học đường. Nhiều trận đấu đại học thu hút hàng chục nghìn người đến sân, tạo nên bầu không khí cuồng nhiệt chẳng khác gì một lễ hội. Rồi đến năm 1891, một giáo viên thể dục có tên là James Naismith đã phát minh ra bóng rổ tại bang Massachusetts. Không ai ngờ rằng môn thể thao mới này lại phát triển nhanh đến vậy. Chỉ vài thập kỷ sau, bóng rổ đã xuất hiện ở khắp các thành phố lớn nhỏ trên nước Mỹ. Vì thế, khi bóng đá bắt đầu tìm cách chinh phục người Mỹ, thì các môn thể thao khác đã có chỗ đứng hết rồi. Yếu tố thứ hai nằm ở cách thưởng thức của người Mỹ. Đây cũng là một yếu tố rất quan trọng. Ở nhiều nơi trên thế giới, đặc biệt ở châu Âu và Nam Mỹ, bóng đá gắn liền với lịch sử, bản sắc địa phương và cảm xúc truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Thì ở Mỹ, thể thao thường được xem như một ngành công nghiệp giải trí khổng lồ. Người ta đến sân không chỉ để xem thi đấu mà còn để được giải trí, được ăn uống, được hòa mình vào không khí lễ hội và liên tục được kích thích cảm xúc. Chính vì vậy, người Mỹ yêu thích những môn thể thao có nhiều điểm số và có nhiều khoảnh khắc bùng nổ. Bóng rổ là một ví dụ điển hình. Một trận NBA sẽ kết thúc với nhiều điểm số. Trung bình cứ vài chục giây lại có một pha ghi điểm, khán giả liên tục đứng lên reo hò. Bóng bầu dục Mỹ cũng tương tự, mỗi đợt tấn công đều có thể dẫn đến điểm số hoặc những tình huống kịch tính khiến cả sân vận động bùng nổ. Ngay cả bóng chày, dù tốc độ chậm hơn, vẫn có rất nhiều thống kê cá nhân và những khoảnh khắc tạo cảm giác phấn khích mạnh mẽ. Trong khi đó, bóng đá thì lại khác. Một bàn thắng trong bóng đá có giá trị rất lớn nên thường xuất hiện ít hơn. Có những trận đấu kéo dài 90 phút chỉ có một bàn thắng duy nhất, thậm chí là chẳng có bàn nào, đá tiếp hiệp phụ cũng chẳng có bàn nào. Với người hâm mộ bóng đá lâu năm, những trận đấu như vậy vẫn hấp dẫn vì họ theo dõi chiến thuật, cách các cầu thủ xử lý, những tình huống ở trên sân, cuộc đấu trí giữa các huấn luyện viên, từng khoảnh khắc căng thẳng, vân vân. Nhưng với không ít khán giả Mỹ vốn quen với nhịp độ ghi điểm liên tục, việc hai đội chạy suốt 1 tiếng rưỡi mà tỷ số vẫn là không đều, đôi khi khiến họ cảm thấy rất khó hiểu. Tất nhiên là không có cách thưởng thức nào đúng hay là sai, đó đơn giản là sự khác biệt về văn hóa mà thôi. Và chính sự khác biệt này đã góp phần khiến bóng đá, dù là môn thể thao vua của thế giới, vẫn chưa thể chiếm vị trí số 1 trong trái tim của đa số người Mỹ. Và chính bởi vậy nên những người thực hiện truyền hình về thể thao, truyền thông và thể thao họ cũng thực dụng hơn. Mà bạn biết đấy, người xem ở sân vận động thì ít, người xem qua truyền hình mới nhiều. Thì nếu phải chọn ra một nguyên nhân có sức ảnh hưởng lớn nhất tới vị thế bóng đá tại Mỹ, nhiều người cũng sẽ nói đến truyền hình và tiền bạc.
Thể thao thì không chỉ đơn thuần là chuyện của thắng thua sân cỏ, đó là ngành công nghiệp tỷ đô trị giá hàng trăm tỷ đô. Đó là nơi mà các đài truyền hình, các nhà tài trợ và doanh nghiệp quảng cáo đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Và trong cái hệ sinh thái này, bóng đá lại vô tình rơi vào một vị thế bất lợi so với các môn thể thao truyền thống của nước Mỹ. Lấy bóng bầu dục Mỹ làm ví dụ, một trận bóng bầu dục Mỹ thường kéo dài hơn 3 giờ đồng hồ, thế nhưng thời gian bóng thực sự được đưa vào thi đấu chỉ khoảng một vài chục phút. Phần còn lại là những khoảng dừng giữa các pha bóng, hội ý chiến thuật, đổi đội hình hay xử lý tình huống ở trên sân. Đây chính là những khoảnh khắc được gọi là mỏ vàng của ngành truyền hình. Mỗi lần trận đấu tạm dừng là một lần quảng cáo xuất hiện, mỗi đoạn quảng cáo chỉ vài chục giây cũng có thể mang về hàng triệu đô doanh thu. Đỉnh cao chính là trận chung kết Super Bowl, nơi một đoạn quảng cáo dài 30 giây hiện có giá khoảng 8 triệu đô la Mỹ. Chỉ nửa phút phát sóng đã đủ mua một căn biệt thự xa hoa ở các thành phố đắt đỏ bậc nhất của nước Mỹ. Không chỉ bóng bầu dục Mỹ, bóng rổ và bóng chày cũng hoạt động theo mô hình tương tự. Bóng rổ có nhiều lần hội ý nghỉ các hiệp và quãng dừng kỹ thuật. Bóng chày thậm chí còn có nhiều thời gian chết hơn nữa. Điều đó giúp các đài truyền hình dễ dàng bán quảng cáo, tối ưu hóa doanh thu và tạo những hợp đồng bản quyền trị giá hàng chục tỷ đô. Chính nguồn tiền khổng lồ này đã giúp các giải đấu Mỹ phát triển thành những cỗ máy kiếm tiền mạnh nhất ở trên hành tinh. Trong khi đó, bóng đá thì lại khác. Trận đấu diễn ra liên tục 45 phút mỗi hiệp, gần như không có cơ hội chen quảng cáo. Nhà đài không thể yêu cầu trọng tài dừng trận đấu vài phút để phát quảng cáo. Họ cũng không thể cắt ngang một pha phản công nguy hiểm để giới thiệu sản phẩm mới. Điều này khiến bóng đá trong mắt nhiều nhà kinh doanh truyền hình Mỹ từng là một sản phẩm khó khai thác hơn về mặt thương mại. Và khi truyền hình, cỗ máy nuôi sống thể thao Mỹ không thực sự hào hứng, bóng đá đương nhiên gặp nhiều khó khăn trong việc quảng bá và cạnh tranh với những môn thể thao đã được thiết kế gần như hoàn hảo cho nền kinh tế quảng cáo rất thực tế của nước Mỹ. Tuy nhiên sẽ sai lầm khi nói rằng bóng đá đã thất bại tại Mỹ. Trên thực tế đây có lẽ là môn thể thao phát triển nhanh nhất nước này trong vài thập kỷ gần đây. Ở Mỹ không phải là số 1 thôi nhưng vẫn là có số má. Và nói là người Mỹ không giỏi chơi bóng đá nhưng họ vẫn dự World Cup rất đều. Bước ngoặt quan trọng xuất hiện vào năm 1994 khi Mỹ đăng cai World Cup năm đó. Trước giải đấu đó, nhiều người nghi ngờ liệu một quốc gia không quá mê bóng đá có thể tổ chức thành công World Cup hay không. Kết quả lại vượt xa kỳ vọng. Hàng triệu khán giả đổ tới sân, lượng người xem truyền hình rất lớn và giải đấu trở thành World Cup có tổng khán giả đến sân cao nhất lịch sử vào thời điểm đó. Thành công ấy đã tạo nền tảng để 2 năm sau, MLS, tức là giải nhà nghề Mỹ chính thức ra đời. Giai đoạn đầu thì cũng rất khó khăn, nhưng thay vì bỏ cuộc, bóng đá Mỹ đã âm thầm đầu tư vào cơ sở hạ tầng, đào tạo trẻ, xây dựng văn hóa cổ động viên. Diện mạo của MLS đã thay đổi hoàn toàn, điều mà hàng thập kỷ trước còn bị xem là giấc mơ giờ đã trở thành hiện thực. Một trong những động lực lớn nhất của sự phát triển này là sự xuất hiện của các siêu sao quốc tế. Từ những người mở đường như David Beckham cho đến những siêu sao như là Lionel Messi, mỗi người đều góp phần kéo thêm hàng triệu khán giả đến với bóng đá Mỹ. Riêng hiệu ứng Messi được ví như một cơn đại địa chấn. Nếu World Cup 1994 là hạt giống, thì World Cup 2026 có thể là mùa vụ lớn nhất trong lịch sử bóng đá Mỹ. Đây sẽ là kỳ World Cup đầu tiên có 48 đội tuyển tham dự, đồng thời được tổ chức trên lãnh thổ 3 quốc gia Bắc Mỹ, đó là Mỹ, Canada và Mexico. Hàng triệu người sẽ đổ về khu vực này. Hàng tỷ khán giả trên thế giới sẽ dõi theo từng trận đấu. Đối với người Mỹ, đây không chỉ là một sự kiện thể thao mà còn là cơ hội để đưa bóng đá lên vị thế hoàn toàn mới trong đời sống văn hóa đại chúng. Điều đáng chú ý là thế hệ trẻ của nước Mỹ ngày nay đã rất khác thế hệ cha mẹ của họ. Nếu World Cup 2026 thành công như kỳ vọng, rất có thể người Mỹ sẽ nhìn bóng đá bằng một con mắt hoàn toàn khác. Không phải môn thể thao vua của nước Mỹ hôm nay, nhưng biết đâu vài thập kỷ nữa, cuộc cạnh tranh sẽ hấp dẫn hơn rất nhiều so với những gì chúng ta đang nhìn thấy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào. Tạm biệt.